Xin chào các bạn, lại là 5 phút thôi đây. Đông Nam Á là khu vực có vị trí địa lý và địa chiến lược, cũng như đóng vai trò quan trọng trong đời sống kinh tế và chính trị quốc tế. Do vậy, khu vực này đã trở thành mối quan tâm lớn trong chính sách đối ngoại của các cường quốc, trong đó có Trung Quốc. Họ muốn sử dụng sức mạnh để chi phối Đông Nam Á và phá thế bao vây của Mỹ, mở đường cho quốc gia này tiến lên vị thế siêu cường trong tương lai. Điển hình là việc Trung Quốc chi phối Myanmar, Lào và Campuchia thông qua hoạt động ngoại giao bẫy nợ. Hay như chủ nghĩa bành trướng muốn chiếm trọn Biển Đông của Trung Quốc, khu vực có vị trí chiến lược quan trọng đối với sự phát triển của châu Á và thế giới. Bởi tất cả hàng hóa của Đông Nam Á và Bắc Á đều phải đi qua Biển Đông. Đây cũng là vùng biển có lượng tàu thuyền đi qua nhộn nhịp và lượng dầu vận tải hàng năm qua đây chiếm vị trí thứ 2 thế giới sau eo biển Hormuz của Cộng hòa Iran. Đứng trước những nguy cơ bành trướng từ Trung Quốc, liệu các quốc gia Đông Nam Á liên kết lại với nhau thì có thể trở thành đối trọng với Trung Quốc hay không? Để trả lời cho câu hỏi này, hãy cùng 5 phút thôi so sánh sức mạnh quân sự và kinh tế của Đông Nam Á với Trung Quốc nhé! Lưu ý là video này chỉ thống kê 11 quốc gia Đông Nam Á, không bao gồm Papua New Guinea. Đầu tiên là địa lý và dân số. Như ở các video trước, chúng ta đã biết Trung Quốc là quốc gia có diện tích lớn thứ 4 thế giới, với 9.596.961 km², không bao gồm phần diện tích có tranh chấp. Đây cũng là quốc gia có dân số đông nhất thế giới, với 1.404.331.000 người. Còn khu vực Đông Nam Á có diện tích lớn thứ 7 thế giới, với tổng diện tích là 4.495.969 km². Nhưng Đông Nam Á lại có dân số lớn thứ 3 thế giới sau Trung Quốc, Ấn Độ và gấp 2 lần Mỹ, với 663.604.000 người. Về kinh tế, các dữ liệu mới nhất do Quỹ tiền tệ quốc tế mới cập nhật lại cách đây vài ngày, thì năm 2020, Trung Quốc có tổng sản phẩm quốc nội đứng thứ 2 thế giới, đạt 14.720 tỷ đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người đạt 10.482 đô la Mỹ. Còn Đông Nam Á, nếu coi đây là một thực thể duy nhất, thì thực thể này sẽ là nền kinh tế lớn thứ 5 trong số các nền kinh tế lớn nhất trên thế giới, sau Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản và Vương quốc Anh. Cụ thể, tổng sản phẩm quốc nội năm 2020 của Đông Nam Á đạt 3.083 tỷ 310 triệu đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người đạt 4.646 đô la Mỹ. Nhưng nếu xét về sức mua tương đương thì Trung Quốc sẽ là nền kinh tế lớn nhất thế giới. Tổng sản phẩm quốc nội đạt 24.140 tỷ đô la Mỹ, thu nhập bình quân đầu người lên tới 17.190 đô la Mỹ. Còn Đông Nam Á sẽ là nền kinh tế lớn thứ 4 thế giới sau Trung Quốc, Mỹ và Ấn Độ, với tổng sản phẩm quốc nội đạt 8.456 tỷ 770 triệu đô la Mỹ và thu nhập bình quân đầu người đạt 12.744 đô la Mỹ. Về quân sự, số liệu này là số liệu được thống kê năm 2021. Trung Quốc có nền quân sự đứng thứ 3 thế giới, chỉ sau Mỹ và Nga. Đây cũng là nhà xuất khẩu vũ khí lớn thứ 3 thế giới trong giai đoạn 2010-2014. Theo SIPRI, thì năm 2020, Trung Quốc đã vượt qua Nga để trở thành nước xuất khẩu vũ khí lớn thứ 2 thế giới. Năm 2021, quốc gia này dự chi tới 178 tỷ 200 triệu đô la Mỹ cho quân sự và là quốc gia chi tiêu cho quân sự lớn thứ 2 thế giới. Còn tại Đông Nam Á, Indonesia xếp hạng 16, Việt Nam hạng 24, Thái Lan hạng 26, Myanmar hạng 38, Singapore hạng 40, Malaysia hạng 44, Philippines hạng 48 và các quốc gia còn lại đều từ hạng 94 thế giới trở xuống. Thì theo các bạn, nền quân sự của Đông Nam Á sẽ xếp hạng mấy thế giới khi gộp lại? Về chỉ tiêu cho quân sự thì năm 2021, Đông Nam Á có ngân sách chi tiêu cho quân sự đứng thứ 10 thế giới với 44 tỷ 208 triệu đô la Mỹ. Tuy vậy, hầu như các trang thiết bị quân sự của khu vực Đông Nam Á đều được mua từ nước ngoài vì không có khả năng sản xuất. Về quân số, Trung Quốc duy trì 3.355.000 quân, trong đó số quân thường trực đứng đầu thế giới với 2.185.000 quân, cùng với 510.000 quân dự bị và 660.000 quân trong lực lượng bán quân sự. Còn Đông Nam Á duy trì đội quân lớn nhất thế giới lên tới 10.367.200 quân, nhưng số lượng quân thường trực lại chỉ đứng thứ 2 thế giới sau Trung Quốc với 2.123.200 quân, cùng với 2.167.000 quân dự bị và có tới 6.077.000 quân trong lực lượng bán quân sự.
Về không quân, đa số là các dòng máy bay của Trung Quốc được sản xuất nội địa và do Nga sản xuất, bao gồm 1.200 máy bay chiến đấu với một số dòng chủ lực như Su-35, Su-30 do Nga sản xuất, J-20, J-11, J-10, J-8, J-7 đều do Trung Quốc tự sản xuất. 371 máy bay tấn công như Q-5, JH-7 và H-6 đều do Trung Quốc tự sản xuất. Ngoài ra, Trung Quốc còn có tới 264 vận tải cơ, 902 chiếc trực thăng và 327 trực thăng tấn công. Trong khi đó, Không quân Đông Nam Á chỉ có 377 máy bay chiến đấu với một số dòng chủ lực như MiG-29, Su-30 và Su-27 do Nga sản xuất, F-16, F-15E và F-5 do Mỹ sản xuất. 115 máy bay tấn công như Saab JAS-39 Gripen do Thụy Điển sản xuất, KAIT-50 do Hàn Quốc sản xuất, MB-34 do Brazil sản xuất, J-7 do Trung Quốc sản xuất. Ngoài ra, Đông Nam Á còn có 235 vận tải cơ, 902 trực thăng và 74 trực thăng tấn công. Trung Quốc hiện có 507 sân bay đang hoạt động và đứng thứ 13 thế giới về số lượng sân bay, trong khi Đông Nam Á có tới 1.322 sân bay đang hoạt động, đứng thứ 5 thế giới về số lượng sân bay. Về lục quân Trung Quốc được trang bị 3.205 xe tăng chiến đấu, với dòng tăng chủ lực là Type 96 và Type 99 đều do quốc gia này tự sản xuất. Ngoài ra, lục quân Trung Quốc được trang bị tới 35.000 xe bọc thép chiến đấu. Pháo tự hành được trang bị tới 1.970 pháo, cùng với 1.234 pháo kéo và 2.250 dàn phóng tên lửa. Đây là một trong số ít quốc gia có thể chế tạo được tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, tầm bắn 13.000 km và có thể lắp đầu đạn hạt nhân. Trong khi đó, Đông Nam Á sở hữu số lượng xe tăng khoảng 4.955 xe tăng, với một số dòng tăng chủ lực như VT-4 và Type 69 do Trung Quốc sản xuất, M60 do Mỹ sản xuất, T-90 và T-72 do Nga sản xuất. Ngoài ra, Đông Nam Á cũng có tới 17.509 xe bọc thép chiến đấu, 440 pháo tự hành, 5.302 pháo kéo và 1.948 dàn phóng tên lửa. Về hạm đội hải quân, với kế hoạch phá vỡ 3 lớp phòng thủ của phương Tây và duy trì tầm ảnh hưởng ở các khu vực Ấn Độ Dương cũng như Nam Thái Bình Dương, cho nên hạm đội hải quân của Trung Quốc được đầu tư khá mạnh mẽ, bao gồm 2 tàu sân bay, một chiếc mang tên Liêu Ninh mua của Ukraine năm 1998 và một chiếc tự đóng mang tên Sơn Đông. Quốc gia này cũng đang đóng mới 2 chiếc hàng không mẫu hạm và 3 chiếc tàu sân bay trực thăng, trong đó có 2 chiếc dự định đưa vào sử dụng trong năm nay và một chiếc vào năm 2022. Quốc gia này cũng có tới 96 tàu chiến, bao gồm 50 khu trục hạm và 46 khinh hạm, với một số dòng như Type 055, Type 54, Type 53, Type 052, Type 051 đều do Trung Quốc đóng. 72 tàu hộ tống với các dòng Type 056, Type 037 và Type 32 do quốc gia này đóng. Ngoài ra còn có 79 tàu ngầm và 123 tàu tuần tra. Còn hạm đội Hải quân Đông Nam Á thì sở hữu một tàu sân bay trực thăng Chakri Nauebet của Thái Lan do Tây Ban Nha đóng, 46 tàu chiến với một số loại nổi bật như Jebat do Nga đóng, Matai Dinata do Hà Lan đóng, Joe Rizard do Hàn Quốc đóng, Type 053 do Trung Quốc đóng, Lekiu do Vương quốc Anh đóng, 64 tàu hộ tống với một số loại nổi bật như Monia và Tarantu do Việt Nam đóng với sự hỗ trợ của Nga, Pohang do Hàn Quốc đóng, Bumtomo do Vương quốc Anh đóng, Kasturi do Đức đóng. Ngoài ra, Hải quân Đông Nam Á còn có 14 tàu ngầm và 470 tàu tuần tra. Về dầu mỏ, cùng với những mỏ dầu mới được tìm thấy gần đây, thì trữ lượng dầu mỏ của Đông Nam Á đã tăng lên đáng kể với 19 tỷ 459 triệu 500 nghìn thùng, đứng thứ 15 thế giới về dầu mỏ. Dự tính trong năm 2021, mỗi ngày Đông Nam Á sẽ khai thác 2 triệu 099 nghìn thùng, nhưng tiêu thụ tới 6 triệu 104 nghìn 100 thùng một ngày. Còn Trung Quốc là quốc gia có trữ lượng dầu mỏ đứng thứ 13 trên thế giới với khoảng 25 tỷ 620 triệu thùng. Lượng tiêu thụ dầu hàng ngày của quốc gia này là 13 triệu 500 nghìn thùng, trong khi sản lượng khai thác chỉ đạt 3 triệu 775 nghìn thùng một ngày. Về vũ khí hủy diệt hàng loạt, theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, năm 2020, Trung Quốc sở hữu 320 đầu đạn hạt nhân, tăng 30 đầu đạn so với năm 2019, là quốc gia sở hữu đầu đạn hạt nhân nhiều thứ 5 thế giới.
trong khi khu vực Đông Nam Á không có quốc gia nào sở hữu vũ khí hạt nhân. Trên đây là những so sánh về kinh tế, quân sự giữa Trung Quốc và Đông Nam Á. Liệu Đông Nam Á có thể trở thành đối trọng với Trung Quốc hay không? Các bạn hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận nhé! Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh nếu thấy video này hữu ích. Hẹn gặp lại các bạn tại những video tiếp theo.